Xin chào các bạn. Hồ sơ tuyển sinh Fulbright là hồ sơ quan trọng mà ứng viên cần hoàn thành khi ứng tuyển vào Đại học Fulbright Việt Nam. Thông qua những gì ứng viên nộp và chia sẻ trong bộ hồ sơ, Ban tuyển sinh Đại học Fulbright Việt Nam sẽ có cơ sở xem xét về sự phù hợp của ứng viên đối với các tiêu chí và định hướng tuyển sinh của nhà trường, từ đó đưa ra quyết định tuyển sinh. Video này sẽ hướng dẫn ứng viên các thao tác để chuẩn bị và hoàn thành hồ sơ tuyển sinh Fulbright tại trang ứng tuyển trực tuyến apply.fulbright.edu.vn. Bây giờ hãy cùng bắt đầu nhé! Để bắt đầu làm hồ sơ tuyển sinh Fulbright, bạn cần truy cập vào trang ứng tuyển trực tuyến tại địa chỉ apply.fulbright.edu.vn, hoặc bạn cũng có thể nhấn vào nút Apply hoặc ứng tuyển trên website của Fulbright để được dẫn trực tiếp đến trang ứng tuyển trực tuyến. Tại giao diện của trang đăng nhập, nếu đã có tài khoản đăng nhập, bạn cần nhập email và password của tài khoản. Đồng thời nhập lại dãy số xác nhận bạn thấy tại đây, vào ô bên dưới và nhấn Sign in để vào trang hồ sơ tuyển sinh cá nhân của mình. Nếu chưa có tài khoản đăng nhập, bạn cần tạo một tài khoản mới bằng cách nhấn vào Sign up. Nhập vào các thông tin về họ, tên và email và nhấn Sign up. Sau đó, hệ thống sẽ gửi thông tin vào email bạn vừa nhập. Bạn làm theo hướng dẫn để tạo một tài khoản mới. Thông tin tài khoản bao gồm email và password là những thông tin bạn cần lưu giữ lại cẩn thận. Những thông báo về kết quả tuyển sinh sau này cùng một vài thông tin khác sẽ được gửi cho bạn thông qua tài khoản này. Vì vậy, đừng quên thông tin để đăng nhập vào tài khoản nhé! Trường hợp quên mật khẩu đăng nhập vào tài khoản, bạn có thể nhấn vào Forgot your password, điền vào email đã tạo tài khoản và làm theo hướng dẫn để tạo lại mật khẩu mới. Đồng thời, trong suốt kỳ tuyển sinh, ban tuyển sinh cũng sẽ liên lạc, trao đổi với bạn thông qua email bạn dùng để tạo tài khoản. Vì vậy, tốt nhất hãy sử dụng một địa chỉ email mà bạn sử dụng thường xuyên để liên tục cập nhật các thông tin từ ban tuyển sinh Fulbright một cách kịp thời nhất. Sau khi đăng nhập, giao diện chính của trang hồ sơ tuyển sinh Fulbright sẽ hiện lên. Tại góc phải của giao diện này, bạn có thể tìm thấy email tài khoản của bạn, phần lựa chọn ngôn ngữ và mã số hồ sơ của mình. Lưu ý, mã số hồ sơ của bạn chỉ được khởi tạo khi bạn đã hoàn thành phần số 0, Consent của bộ hồ sơ. Các phần của bộ hồ sơ mà bạn cần hoàn thiện sẽ hiện ở thanh ngang trên cùng. Bạn cũng có thể kết nối và cập nhật các thông tin đến từ ban tuyển sinh thông qua các kênh liên lạc ở cuối trang này như Facebook, Instagram. Lưu ý, hiện tại trang ứng tuyển trực tuyến hoạt động tốt nhất với máy tính để bàn, laptop và các trình duyệt web như Google Chrome, Firefox, Safari và chưa hỗ trợ phiên bản trên các thiết bị mobile như điện thoại thông minh. Hãy sử dụng các thiết bị và trình duyệt được khuyên dùng kể trên trong suốt quá trình hoàn thành hồ sơ để cho trải nghiệm tốt nhất và tránh các lỗi không mong muốn nhé. Sau khi đăng nhập lần đầu, tại giao diện chính của trang hồ sơ tuyển sinh Fulbright, bạn sẽ thấy xuất hiện hai tab ở thanh ngang là Home và Applicant Eligibility. Bạn nhấn vào tab Home để xem một số thông tin quan trọng như các mốc thời gian để hoàn thành hồ sơ tuyển sinh, hồ sơ học bổng nếu bạn có nộp hồ sơ học bổng, cũng như hồ sơ hỗ trợ tài chính nếu bạn chọn nộp hồ sơ hỗ trợ tài chính, và một số lời khuyên, lưu ý cần thiết khác trong quá trình hoàn thành hồ sơ. Sau đó, bạn hãy nhấn tab Applicant Eligibility để điền các thông tin cá nhân của mình nhằm xác nhận việc bạn đủ điều kiện để nộp đơn vào Đại học Fulbright niên khóa hiện tại. Khi điền các thông tin trong phần này, hãy lưu ý mục họ tên. Những gì bạn điền trong ô họ tên này sẽ xuất hiện trong các thư từ qua lại và thư thông báo trúng tuyển từ ban tuyển sinh gửi cho bạn. Hãy điền theo hướng dẫn cụ thể trong bộ hồ sơ. Các phần có ngôn ngữ tiếng Việt là Eligibility, Consent và Help. Sau khi nhập đầy đủ các thông tin, chọn lựa có hay không nộp hỗ trợ tài chính và hoặc học bổng. Bạn cần đọc kỹ các thông tin của hỗ trợ tài chính và học bổng, đồng thời cân nhắc tự đánh giá năng lực của bản thân và hoàn cảnh tài chính gia đình để lựa chọn nộp hay không nộp hồ sơ hỗ trợ tài chính và hồ sơ học bổng thông qua các lựa chọn tại đây. Sau khi lựa chọn, nhấn Submit.
hệ thống sẽ kiểm tra và thông báo cho bạn biết bạn có đủ điều kiện nộp đơn vào Đại học Fulbright hay không. Nếu bạn đủ điều kiện nộp đơn, các tab Admissions Application, Financial Aid và Scholarships nếu chọn sẽ xuất hiện để bạn tiếp tục hoàn thành bộ hồ sơ tuyển sinh của mình. Khi nhấn vào tab Admissions tại thanh ngang trên cùng, toàn bộ giao diện hồ sơ tuyển sinh Admissions sẽ xuất hiện. Các bạn có thể thấy trong giao diện này, phía ngoài cùng bên trái là 7 thành phần của bộ hồ sơ mà các bạn cần hoàn thiện. Ở chính giữa của giao diện cũng là phần có diện tích lớn nhất, là phần nội dung chính của từng thành phần hồ sơ. Các bạn chủ yếu thao tác hoàn thiện hồ sơ của mình trong phần này. Còn ở bên phải là phần Help. Phần này sẽ cung cấp cho bạn thêm những thông tin cũng như giải thích chi tiết hơn về một số điểm cụ thể trong bộ hồ sơ để hỗ trợ thêm cho bạn trong quá trình làm hồ sơ. Trước khi đi chi tiết vào từng thành phần của hồ sơ Admission, một điều quan trọng là các bạn cũng cần biết cách thức để theo dõi tiến độ hoàn thành hồ sơ của mình, cũng như cách thức lưu lại hồ sơ đang làm để tiếp tục hoàn thành trong những lần đăng nhập sau. Xin hướng dẫn như sau. Hiện nay 7 thành phần của bộ hồ sơ tuyển sinh bên tay trái sẽ có icon hình tròn bên trái của từng thành phần. Những phần chưa hoàn thành sẽ là icon màu cam này. Còn nếu phần nào bạn đã hoàn thành, icon sẽ chuyển thành màu xanh lá cây có dấu tích. Một khi bạn đã hoàn thành toàn bộ hồ sơ thì sẽ có dấu tích xanh cho cả 7 thành phần của hồ sơ. Lúc này, nút Submit Application mới hiện ra và chuyển thành màu xanh để bạn nhấn nộp hồ sơ của mình cho Fulbright. Đồng thời trong từng thành phần của hồ sơ cũng sẽ được chia thành các mục như 1.1, 1.2, 1.3. Các mục nào đã hoàn thành thì tên của mục đó sẽ từ màu đỏ chuyển thành màu xanh lá cây. Và các dòng nào đã hoàn thành cũng có dấu tích màu xanh lá cây bên phải dòng đó. Các bạn chú ý, những phần có dấu hoa thị ở đầu câu là những phần bắt buộc phải nhập. Để hệ thống lưu trữ lại những thông tin bạn đã nhập và ghi nhận một mục nào đó đã hoàn thành hay chưa, sau khi nhập xong một mục nào đó, bạn cần nhấn nút Save ở cuối mục để hệ thống lưu lại thông tin bạn đã nhập, và đồng thời cũng cần nhấn nút Check My Progress ở thanh dọc bên trái để hệ thống ghi nhận bạn đã hoàn thành phần đó. Về ngôn ngữ của bộ hồ sơ tuyển sinh, trong 7 thành phần hồ sơ Admissions thì có phần Consent và các phần Help bên tay phải là các phần bạn có thể xem được bằng tiếng Anh và tiếng Việt. 6 phần còn lại của hồ sơ, ngôn ngữ trên hồ sơ sẽ hiển thị hoàn toàn bằng tiếng Anh. Trong bộ hồ sơ tuyển sinh Fulbright, hiện tại chỉ có phần số 5, Original Piece of Work, viết tắt là OPW. Nếu bạn chọn nộp OPW, thì phần Reflection của OPW phải được viết bằng tiếng Anh. Ngoài hai phần trên, tất cả các thành phần còn lại của hồ sơ, bạn sử dụng tiếng Anh hoặc tiếng Việt đều hợp lệ. Và ban tuyển sinh khuyến khích các bạn sử dụng ngôn ngữ nào mà mình cảm thấy thoải mái nhất để sử dụng trong các phần này của bộ hồ sơ. Trong lần đầu mở hồ sơ, bạn cần vào phần Consent, nhấn I accept để xác nhận bạn đã đọc, hiểu và đồng ý với những quy định và chính sách của Fulbright khi thực hiện hồ sơ này. Sau bước đồng ý với chính sách của Fulbright, 6 thành phần còn lại của bộ hồ sơ sẽ được mở ra để bạn bắt đầu làm hồ sơ của mình. Hãy đọc kỹ một lần nữa những lưu ý trước khi làm hồ sơ để đảm bảo quá trình hoàn thành hồ sơ của mình được suôn sẻ nhất bạn nhé. Phần 1 Applicant Information là phần mà các bạn sẽ chia sẻ về một vài thông tin của bản thân mình. Phần này gồm 4 mục là: Mục 1.1 Personal Information. Đây là mục các bạn điền một số thông tin cá nhân của mình như họ tên, chứng minh nhân dân, căn cước công dân. Và cũng trong phần này bạn cần upload lên hệ thống bản chụp hoặc scan chứng minh nhân dân, căn cước công dân hoặc giấy tờ định danh khác của mình. Mục 1.2 là mục Language. Mục này để các bạn liệt kê ngôn ngữ bạn sử dụng và trình độ. Mục 1.3 Contact Information là mục để các bạn điền thông tin liên lạc của mình,
gồm địa chỉ thường trú, địa chỉ nơi ở hiện tại của bạn, địa chỉ nhận thư và số điện thoại. Hãy điền chính xác những thông tin này để ban tuyển sinh có thể liên lạc đến bạn khi cần trong những bước tiếp theo của quá trình tuyển sinh. Mục 1.4 Declaring Disability là mục để các bạn chia sẻ những khiếm khuyết, khuyết tật của bản thân nếu có, cả về thể chất lẫn tinh thần, đã và đang ảnh hưởng lớn đến việc học tập nói chung hoặc ứng tuyển Fulbright của bạn nói riêng. Nếu không có những vấn đề trên, bạn hãy chọn No cho câu hỏi Do you have any disability or health condition to declare? Nếu có, hãy chọn Yes cho câu hỏi này. Hay chia sẻ thêm cho chúng tôi biết những thông tin chi tiết hơn về khiếm khuyết, khuyết tật hoặc bệnh tâm lý này của bạn. Phần 2 Family Information là phần bạn chia sẻ thông tin về gia đình của mình. Phần này gồm 3 mục. Mục 2.1 Parents là mục bạn nhập thông tin về bố mẹ của mình. Đầu tiên, bạn trả lời câu hỏi về số lượng, sau đó nhập một vài thông tin về bố mẹ của bạn trong mục này như họ tên, thông tin liên lạc, ngày tháng năm sinh, trình độ học vấn, nơi công tác. Mục 2.2 Guardians là mục bạn nhập thông tin về người giám hộ của mình nếu có. Bạn trả lời câu hỏi về số lượng người giám hộ nếu có. Sau đó, nhập một vài thông tin về người giám hộ của bạn trong mục này. Bạn có thể đọc thêm về định nghĩa của người giám hộ theo pháp luật Việt Nam tại mục Help bên tay phải. Mục 2.3 Legacy Information là mục bạn chia sẻ thông tin về việc bạn có người thân nào trong gia đình đã hoặc đang theo học tại Đại học Fulbright Việt Nam hay những chương trình tiền thân của Fulbright hay không. Một lưu ý mà ban tuyển sinh luôn nhắn gửi tới các bạn đó là mỗi khi hoàn thành mục nào, hãy nhấn nút Save để lưu lại những gì bạn đã điền cho mục đó nhé. Phần 3 Academic Information là phần bạn sẽ chia sẻ những thông tin về học thuật của mình. Phần này có 6 mục như sau. Mục 3.1 Current or most recent high school. Ở mục này bạn nhập một số thông tin về trường trung học phổ thông mà bạn đã theo học gần đây nhất. Một lưu ý nhỏ trong mục này, đối với các trường trung học ở Việt Nam, hệ thống có sẵn một danh sách các trường trung học phổ thông được phân chia theo tỉnh thành. Tuy nhiên, trong trường hợp bạn không thể tìm thấy tên trường mình đang theo học trong danh sách sẵn có, hãy lựa chọn Other và nhập tên trường bạn đang theo học vào ô bên dưới. Tiếp theo tại mục 3.2 Other High Schools, các bạn sẽ nhập các trường trung học phổ thông khác mà bạn đã từng theo học ngoài ngôi trường đã nhập thông tin trên mục 3.1. Bạn hãy nhập số lượng các trường trung học khác mà bạn đã học nếu có, nhập một số thông tin về những trường trung học này. Mục 3.3 High School Grade là mục mà bạn sẽ chia sẻ về điểm số trong những năm học trung học phổ thông của mình. Đầu tiên, bạn cần đăng tải file chụp hoặc scan từ bảng điểm gốc của mình. Trong đó thể hiện những thông tin mà bạn vừa nhập tại bảng điểm trên hệ thống. Hãy lưu ý bảng điểm hợp lệ là bảng điểm thể hiện rõ các thông tin về họ tên học sinh, lớp, trường, điểm trung bình từng môn học, điểm trung bình cả năm và phải là file từ bảng điểm gốc, không được sử dụng file đã được chỉnh sửa hoặc file đã đánh máy lại. Khi upload bảng điểm lên hệ thống, bạn cũng cần đặt tên file bảng điểm của mình một cách có hệ thống theo quy chuẩn chung. Bạn có thể tìm hiểu cách đặt tên file tại phần Upload Instruction của phần Help bên tay phải. Sau đó, bạn sẽ nhập vào bảng điểm trên hồ sơ thông tin về thang điểm, điểm trung bình và điểm từng môn học ở các lớp 10, 11, 12 hoặc lớp 13 nếu theo học hệ Anh Quốc, hoặc điểm thi tốt nghiệp Trung học phổ thông quốc gia. Những điểm số nào đến thời điểm làm hồ sơ bạn chưa có thì có thể để trống ô điểm đó. Nếu bạn có điểm ACT hoặc SAT, bạn cũng có thể chia sẻ ở phần này. Nếu trường bạn sử dụng thang điểm 10, vui lòng điền điểm như trên học bạ. Nếu trường bạn không sử dụng thang điểm 10, vui lòng đổi điểm trung bình 5 sang thang điểm 10 theo cách hướng dẫn sau. Lưu ý khi điền bảng điểm này, đó là với trường hợp các điểm số dạng thập phân, thì bạn hãy điền điểm số dạng dấu phẩy thập phân, ví dụ 8,8 thay vì 8.8. Đồng thời với những trường hợp theo học các chương trình không tính điểm trung bình GPA, bạn có thể nhập NA
vào ô điền điểm GPA. Bạn cũng có thể đọc thêm những lưu ý khi điền bảng điểm trong phần Help bên tay phải. Mục 3.4 College, Universities or Vocational Programs là mục bạn nhập các thông tin về các trường đại học, cao đẳng hoặc học nghề mà bạn đã hoặc đang theo học. Nếu bạn chưa từng học đại học, cao đẳng hoặc học nghề, hãy chọn không cho câu hỏi này. Và nếu đã từng học đại học, cao đẳng hoặc học nghề, bạn có thể chọn số lượng trường bạn đã học và chia sẻ một vài thông tin về những trường và chương trình đã từng theo học trong mục này. Đồng thời, đối với những chương trình đại học, cao đẳng hoặc nghề bạn đã theo học ít nhất một học kỳ trở lên, bạn được yêu cầu phải nộp bảng điểm cho quá trình học tại các chương trình này trong phần Upload Files. Mục 3.5 English Requirement. Mục này là mục để xác nhận các bạn đã hiểu rõ những quy định về điều kiện tiếng Anh của Fulbright trong kỳ tuyển sinh năm nay. Trong mục này, bạn hãy đọc kỹ một lần nữa những quy định về điều kiện tiếng Anh của trường và chọn tích vào câu trả lời thuộc trường hợp hiện tại của bạn. Ví dụ nếu tại thời điểm hiện tại bạn đã đạt yêu cầu tiếng Anh của Fulbright thì bạn sẽ tích vào lựa chọn đầu tiên. Hoặc nếu tại thời điểm làm hồ sơ bạn chưa đạt yêu cầu tiếng Anh của Fulbright nhưng sẽ đạt yêu cầu này trước thời điểm phòng phỏng vấn, bạn sẽ tích vào lựa chọn cuối cùng. Với những bạn thuộc trường hợp được miễn yêu cầu tiếng Anh theo quy định, có thể chọn tích những trường hợp còn lại. Sau đó, mục này cũng yêu cầu bạn đăng tải tài liệu để xác nhận cho lựa chọn vừa rồi của bạn. Ví dụ, trường hợp đã có chứng chỉ đạt yêu cầu tiếng Anh, bạn có thể đăng tải trong phần này. Cũng như đối với những trường hợp được miễn yêu cầu tiếng Anh đầu vào, các bạn cũng cần nộp giấy tờ chứng minh bạn đủ điều kiện được miễn, như giấy chứng nhận học sinh giỏi tiếng Anh cấp tỉnh hoặc thành phố, hoặc học bạ tại trường quốc tế bạn đang theo học, hoặc những giấy tờ khác để bổ trợ cho việc chứng minh trường hợp mình đủ điều kiện được miễn đầu vào tiếng Anh. Và nhớ, đừng quên ấn Save trước khi tiếp tục làm mục tiếp theo nhé. Mục 3.6 Disciplinary History là phần bạn chia sẻ thêm về việc trong quá khứ bạn có gặp phải vấn đề nào về hạnh kiểm hoặc kỷ luật học đường hay không. Việc bạn nộp những vấn đề về hạnh kiểm hoặc kỷ luật trong quá khứ sẽ không gây ảnh hưởng đến kết quả tuyển sinh tại Fulbright. Ban tuyển sinh Fulbright muốn nhìn thấy sự thay đổi và cải thiện đi lên của từng ứng viên sau những vấp ngã hay rào cản. Việc chia sẻ vấn đề này sẽ giúp ban tuyển sinh hiểu hơn về bạn, nhìn nhận bạn trong một bức tranh tổng thể hơn của riêng bạn. Phần 4, Activities and Awards sẽ là không gian để bạn chia sẻ cho Fulbright về những hoạt động bạn đã từng tham gia và giải thưởng mà bạn đã từng nhận được, cả học thuật lẫn không học thuật. Phần này gồm 2 mục. Mục 4.1 Academic Awards là nơi bạn chia sẻ về những giải thưởng học thuật mà bạn có. Những giải thưởng học thuật mà bạn có thể nộp trong phần này là những giải thưởng học thuật nhận được thông qua các cuộc thi chính quy được tổ chức bởi các cơ quan, tổ chức uy tín. Bạn chọn số lượng giải thưởng học thuật muốn chia sẻ. Sau đó, danh sách các giải thưởng uy tín, phổ biến và được chấp nhận được liệt kê trong hồ sơ cho bạn lựa chọn. Nếu giải thưởng của bạn không có tên trong danh sách này, bạn có thể chọn các lựa chọn Other. Sau đó, bạn điền tiếp một số thông tin khác về giải thưởng này và đăng tải bằng khen, chứng nhận của nó bên dưới. Mục 4.2 Activities and Non-Academic Awards là nơi bạn chia sẻ về những hoạt động và giải thưởng phi học thuật mà bạn có. Bạn chọn số lượng hoạt động và giải thưởng phi học thuật muốn chia sẻ. Sau đó, các hoạt động, giải thưởng phi học thuật tương ứng sẽ hiện ra. Bạn nhập thông tin chi tiết hơn và đăng tải hình ảnh, tài liệu để minh chứng cho từng hoạt động, giải thưởng phi học thuật của bạn. Bạn có thể tìm hiểu thêm ở mục Help bên tay phải về mô tả như thế nào là Activities cũng như một vài hướng dẫn khác để hoàn thành phần này thuận lợi và khoa học nhất. Tại phần 5, Original Piece of Work hay sản phẩm cá nhân. Đây là phần không bắt buộc trong hồ sơ tuyển sinh. Nếu bạn chọn nộp sản phẩm cá nhân, bạn sẽ có nút Upload để đăng tải lên sản phẩm cá nhân của mình. Đồng thời, bạn cũng cần điền phần Written Reflection on your original piece of work với giới hạn từ 200 đến 300 từ bằng tiếng Anh.
Ban tuyển sinh khuyên bạn hãy làm phần này ở một file offline bên ngoài, rồi sau khi hoàn thành mới copy nội dung đó vào hồ sơ này để tránh rủi ro bị mất thông tin do kết nối không ổn định trong quá trình viết. Bạn có thể tìm hiểu thêm ở phần hot bên tay phải một số tips cho việc hoàn thành này hiệu quả nhất. Phần 6. Additional Information là phần để bạn chia sẻ với ban tuyển sinh một số thông tin thêm của bạn. Phần này gồm 3 mục như sau. Mục 6.1 Let Fulbright know more about you. Phần này để bạn chia sẻ thêm những thông tin về bản thân mà bạn chưa có cơ hội để chia sẻ trong những phần trước của bộ hồ sơ. Những thông tin thêm này có thể là giải thích về điểm số hoặc khả năng học thuật của bạn, hoặc những chia sẻ về đam mê, đời sống cá nhân, hay đơn giản là chia sẻ về xuất thân, hoàn cảnh của bạn. Mục 6.2 How did you hear about Fulbright là phần giúp ban tuyển sinh ghi nhận những thông tin về quá trình biết đến và nộp đơn vào Fulbright của bạn. Bạn sẽ cần trả lời một số câu hỏi lựa chọn về nguồn thông tin lần đầu biết đến Fulbright và một số chia sẻ của bạn về những hoạt động tuyển sinh tại Fulbright mà bạn đã có cơ hội tham gia. Mục 6.3 Academic Interest là nơi bạn trả lời những câu hỏi cuối cùng của bộ hồ sơ này về một số dự định tương lai của bạn nếu trở thành sinh viên Fulbright. Như vậy, trong video này, ban tuyển sinh vừa hướng dẫn bạn hoàn thành một bộ hồ sơ tuyển sinh vào Fulbright. Hy vọng những thông tin trong video sẽ giúp các bạn hoàn thành bộ hồ sơ tuyển sinh được suôn sẻ nhất. Trong quá trình hoàn thành hồ sơ, nếu có bất kỳ câu hỏi hay vướng mắc nào, bạn hãy liên lạc với ban tuyển sinh thông qua email apply@fulbright.edu.vn hoặc hotline 028 7303 7788 để được giải đáp nhé. Chúc bạn hoàn thành hồ sơ tuyển sinh Fulbright một cách tốt nhất trong khả năng của mình và hãy luôn là chính mình trong bộ hồ sơ tuyển sinh Fulbright các bạn nhé. Xin chào tất cả các bạn.